Video tiếp theo này mình sẽ giúp cho các bạn một số những cái cách để các bạn có thể bảo mật chiếc điện thoại iPhone của các bạn an toàn hơn và có những cái trải nghiệm tốt hơn trong quá trình sử dụng nhé. Những bạn nào mà chưa biết đến những cái cách mình sắp giới thiệu sau đây thì các bạn cùng theo dõi và nhanh chóng áp dụng nhé. Bảo mật đầu tiên, nếu mà các bạn cho người khác mượn máy, nếu các bạn không muốn người đó thay đổi được cái Apple ID hoặc là thay đổi một số cái cài đặt khác ở trên điện thoại thì các bạn hãy làm cho mình như sau và bật cái tính năng này lên nhé. Đầu tiên các bạn hãy vào cho mình mục cài đặt chung này. Sau đó thì các bạn sẽ kéo xuống mục là thời gian sử dụng. Đó. Tại đây có cái mục là bật giới hạn. Các bạn hãy bật cho mình hết tất cả các phần này lên nhé. Tức là các bạn chọn bật giới hạn lên, và những cái mục ví dụ như là thay đổi mật mã này, thay đổi tài khoản này, thay đổi dữ liệu thì các bạn chọn cho mình là không cho phép nhé. Ví dụ như thay đổi mật mã này, các bạn chọn đang cho phép này, các bạn chọn cho mình là không cho phép này. Đó. Tiếp theo các bạn quay lại này. Đến cái mục là thay đổi tài khoản này, các bạn cũng chọn là không cho phép này. Rồi bây giờ các bạn thử ra cho mình nhé. Thì khi mà các bạn không cho phép như thế này, đó, khi các bạn chọn vào cái phần thông tin Apple ID thì sẽ không bấm thay đổi được nhé, hoặc là không, nói chung là không đăng xuất hoặc là không thay đổi được. Và tiếp theo ở phía dưới này thì cái phần Face ID và mật mã cũng sẽ mất đi nhé, nó sẽ không còn, nó sẽ được ẩn đi. Và để cho chắc chắn kể cả ngay khi người đó biết cái phần mật khẩu mở khóa của các bạn ấy thì các bạn cũng sẽ làm cho mình như sau nhé. Vào lại thời gian sử dụng này, các bạn có thể bật cái phần đây này, sử dụng mật mã, các bạn chọn cho mình cái sử dụng mật mã riêng. Ví dụ như mình chọn là 4 số 0 chẳng hạn. Đó, các bạn chọn 000. Và bây giờ các bạn muốn vào mục bật giới hạn, các bạn muốn thay đổi một trong cái gì đó thì các bạn cũng không thể thay đổi được trừ khi các bạn biết mật khẩu nhé. Đây, ví dụ như các bạn muốn thay đổi lại thành thay đổi tài khoản thành cho phép đi, bạn không biết cái mật khẩu thì các bạn cũng không thể thay đổi được trừ khi các bạn chọn đúng mật khẩu thì các bạn mới có thể thay đổi lại. Đấy, các bạn nhìn chưa, rất là ok nhá. Tính năng thứ hai, cái bảo mật thứ hai đó là cái phần là truy cập được hướng dẫn. Các bạn vào cho mình mục cài đặt này, tìm đến mục trợ năng. Ở trong cái mục trợ năng này nó sẽ có cái mục là truy cập được hướng dẫn này, các bạn nhìn này, ở cái phần cài đặt chung này. Đó, mình đang tắt đây, các bạn hãy bật lên cho mình. Các bạn bật lên và các bạn hãy chọn cho mình cái phần là cài mật mã đi. Đấy, các bạn chọn Face ID hoặc là đặt mật mã truy cập được hướng dẫn này. Đấy. Các bạn ví dụ như mình chọn là 000 nhé. Đấy, mình ví dụ thôi, xác nhận lại này, 000. Rồi, các bạn trở ra này. Và để mà sử dụng được cái tính năng truy cập được hướng dẫn thì các bạn hãy thực hiện cho mình như sau. Ví dụ như các bạn cho bạn bè hoặc là ai mượn máy thì chỉ muốn người đó truy cập vào một cái ứng dụng, ví dụ như là Facebook hoặc là YouTube hoặc là một cái gì đó, ứng dụng nào đó. Các bạn không muốn người đó ra màn hình để người đó truy cập vào những cái ứng dụng khác thì các bạn hãy thực hiện cho mình như sau. Mình lấy ví dụ như người đó chỉ muốn mượn để vào Safari trình duyệt chẳng hạn, thì các bạn để bật tính năng truy cập được hướng dẫn thì các bạn nhấn cho mình 3 nút phím ở phía bên cạnh nhé, phím nguồn nhé, 1 2 3 này. Đó. Bắt đầu nhé, các bạn chọn cho mình bắt đầu này. Ok. Đã bật tính năng truy cập được hướng dẫn thì bây giờ thì người đó chỉ truy cập được cái phần Safari thôi. Đó. Ví dụ như muốn thoát ra này, đấy, muốn thoát ra thì các bạn không thể thoát được nhé. Đấy. Đây này, chỉ truy cập được thôi, thoát ra màn hình chính không được. Đó, khi mà người đó trả máy cho các bạn, chẳng hạn các bạn cho mượn máy nhé, người đó trả máy cho các bạn rồi thì các bạn tắt chế độ đi, các bạn nhấn 3 lần. Đấy, đã kết thúc truy cập được hướng dẫn. Ok chưa? Bây giờ thì cái phần thanh hướng này này, cái thanh điều hướng nó sẽ hiện ra, các bạn có thể thoát ra màn hình chính bình thường. Đấy, rất là hay nhá. Cái tính năng mà mình muốn các bạn tắt để các bạn bảo mật điện thoại của các bạn hơn đó là cái phần là trung tâm điều khiển ở ngoài màn hình khóa như thế này. Đấy, đây là phần trung tâm điều khiển. Vì sao mình khuyên các bạn nên tắt cái phần trung tâm điều khiển này đi? Bởi vì khi mà các bạn không may cho người khác mượn máy hoặc là các bạn vô tình đánh rơi máy, làm mất máy thì những người mà nhặt được máy của các bạn nhanh chóng thao tác là vuốt cái phần trung tâm điều khiển này xuống, chuyển sang chế độ máy bay thì tất cả những cái thông tin về dữ liệu di động này, về SIM sẽ được tắt hoàn toàn. Về việc các bạn tìm iPhone nó sẽ khó hơn, bởi vì khi mà các bạn bật tính năng tìm iPhone thì cái phần dữ liệu di động, tức là cái phần SIM của máy nó phải được còn hoạt động thì các bạn mới có thể xem được, định vị được cái điện thoại của bạn đang ở đâu. Vì thế thì bây giờ các bạn hãy tắt cho mình cái phần trung tâm điều khiển này đi nhé, bằng cách các bạn vào cho mình như sau. Các bạn vào mục cài đặt này, đến cho mình mục là Face ID và mật mã. Rồi, các bạn hãy kéo xuống mục trung tâm điều khiển. Nếu bạn nào mà đang bật như thế này, các bạn hãy tắt đi cho mình. Đó, vậy là xong nhé. Bây giờ khi các bạn khóa
khóa máy chẳng hạn. Đấy, màn hình khóa chẳng hạn. Thì nếu các bạn không có Face ID thì nó sẽ không mở xuống được. Ở đây thì mình đang để Face ID, mình ngồi trước máy, bây giờ mình sẽ che Face ID đi và xem là nó có mở được không nhé. Đấy, đây, ví dụ mình lấy tay mình che đi này. Đấy, các bạn không thể nào vuốt xuống được nhé. Đó, không thể nào vuốt được. Rồi, các bạn hãy thử bật tính năng này lên nhé. Nếu các bạn muốn chiếc điện thoại iPhone của các bạn an toàn hơn thì các bạn hãy nhanh chóng áp dụng những cái cách mà mình vừa hướng dẫn ở trên nhé. Hy vọng giúp cho các bạn có những trải nghiệm tốt khi sử dụng iPhone. Và đừng quên, nếu thấy video hay, hữu ích thì ủng hộ mình một nút like và bình luận phía dưới phần video giúp mình nhé. Và chia sẻ cho người thân, bạn bè được biết cái cách này của mình nhé. Và có bất kỳ câu hỏi nào các bạn comment xuống phía dưới luôn nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video gần nhất của mình.